Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh cam bánh còng nha, một trong những món bánh tuổi thơ quen thuộc nè. Với cách làm thì vô cùng đơn giản luôn. Bánh hoàn toàn không có bị nổ, giòn giòn dẻo dẻo rất là ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 300g bột nếp ha, là khoảng 2 chén á. Bên đây là 120g bột gạo, nếu mà có cái loại hột hột vậy thì nó giòn ngon. 30g bột mì đa dụng, 150g đường, thêm chút muối và mè trắng để chút nữa mình phủ bánh. Một miếng chanh mỏng nhỏ nhỏ thôi. Còn này là mình có củ khoai lang nè, mình đã hấp chín sẵn á. Sau đó thì các bạn còn nóng mình tán nó ra cho nó mịn. Khoai lang này là khoai lang Nhật nên là tinh bột nó nhiều. Còn ngoài ra thì các bạn dùng cái loại khoai lang trắng cũng ngon nha, nhưng đừng có dùng khoai lang mật. Mình tán mịn rồi bây giờ cho hết 300g bột nếp vô, 120g bột gạo, trộn đều lên ha. Còn cái phần bột mì đa dụng thì các bạn để lại sau. Trộn sơ cái rồi cái mình đi chuẩn bị đến nước. Thì phần nước mình cho vào đây khoảng 400ml ha. Các bạn cứ cho vô hết, nước lọc bình thường thôi, rồi cái mình trộn. Nếu mà bột có hơi khô quá thì mình thêm chút nữa. Còn nếu mà bột có hơi nhão thì các bạn có thể thêm chút bột nếp khô. Tại vì tùy theo độ hút nước của bột cũng như là khoai lang các bạn hấp lên nó khô hay là nó ướt nữa đó. Mình sẽ dùng tay mình nhồi đều lại cho bột nó dẻo mịn. Bột sau khi mà mình nhồi dẻo thì mình thấy nó quyện và nó mịn vậy nè. Là bột vậy là nó được ha. Các bạn sẽ lấy 1/3 cục bột. Mình sẽ bắt nồi nước sôi lên. Nước trong nồi cũng sôi, các bạn sẽ thả cái cục bột này vô luộc. Đây là cái bước lấy trùng, giúp cho bột của mình nó không có bị nổ. Thì mình luộc khoảng 2 đến 3 phút là được rồi. Khi mà mình thấy ở bên ngoài bột nó trong vậy nè. Rồi vớt lên luôn. Thả hết vào trong cái thau bột. Cục bột này ở bên ngoài thì mình thấy nó se cái lớp mặt, nhưng mà ở bên trong nó vẫn còn bột sống. Lấy trùng vậy thì bột của mình nó sẽ không chảy. Đầu tiên là các bạn tạo hình nè, là bánh nó vẫn tròn đẹp nè ha. Thứ hai nữa là khi mà mình thả vào dầu nóng nó sẽ không có bị xì ra. Nhồi sơn cái rồi cho tiếp 3 muỗng canh bột mì đa dụng 30g á. Mình cho vô sau vậy là để cho khối bột của mình nó mịn, nó không có bị dính tay. Nhồi cho nó quyện lại thành khối. Bột lúc này mềm ẩm. Để bột qua bên. Mình có nấu ở đây là 100g đậu xanh khô ha. Nấu cho nó chín. Rồi các bạn cho vào đây 1 muỗng canh đường. Dằn thêm tí xíu muối thôi. Trộn đều lên. Tại vì đậu xanh này mình nấu hơi khô nè, nên là cho đường và muối vô mình trộn luôn trong lúc đậu còn nóng. Còn nếu mà các bạn mà nấu có nhão quá là phải cho lên trên chảo ha. Mình sên lại. Đậu phải khô mới được. Đậu nhão quá một chút nó cũng bị bể nhân. Để cho nó nguội thì bây giờ mình thấy đậu nó khô hoàn toàn vậy nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái phần bột. Mình lấy một cái viên bột. Viên bột này nó sẽ gấp 3 lần viên nhân ha. Tán nó mỏng ra rồi các bạn cho một ít nhân vào giữa. Nhớ là nhân phải ít thôi, không được nhiều quá. Có dư thì các bạn bỏ ra bớt. Rồi mình vo tròn lại. Nhân thì các bạn không có cần phải vo viên trước ha. Mình để như vậy để cho nhân và bột nó sẽ được áp sát với nhau. Thì nó không có cái không khí ở bên trong. Bánh này chiên quan trọng nhất chính là bột và nhân nó phải đều nè. Nó dính chặt vào nhau, nó không có lọt không khí. Thì nó không có bị nổ khi mà mình chiên. Vo tròn lại thì mình thấy bột nó không hề bị chảy xệ. Rồi bây giờ mình sẽ làm cái bánh còng ha. Bánh còng thì dễ hơn, chỉ cần lấy bột xe cho nó dài dài ra. Rồi cái quấn lại hình tròn. Mình cứ làm sẵn qua một lần đi he, rồi một chút nữa trước khi chiên các bạn hãy vo lại trở lại thì nó sẽ tròn đẹp Cứ làm lần lượt cho đến hết, để qua một bên. Bánh còng, bánh cam. Cái phần nhân mình làm cũng không có nhiều quá. Làm xong hết rồi nè. Bột thì các bạn làm mình đừng có đậy gì hết ha, để cho cái lớp mặt nó khô khô một chút. Rồi cái vo tròn lại, đè hơi dẹp nhẹ ra một cái.
Cái bánh cam nào các bạn cũng đè dẹp một cái nha, thì mình chiên lên nó mới vừa, tại vì nó còn nở ra nữa đó, chứ để hồi nó tròn vo là nó không đẹp. Không có cần phải sôi đâu, vừa nóng nóng thôi là mình lấy cái bánh mình thả vô luôn. Trước khi thả bánh vô thì các bạn vo sơ một cái lớp bột mì áo ở bên ngoài để cho bánh nó không có bị dính. Thả vô mình sẽ chiên làm 2 hoặc là 3 chảo. Vừa cho vô thì các bạn lật một cái ha, để cho nó đừng có bị chạm ở dưới đáy chảo á. Lật nhẹ một cái, để ở mức lửa thấp nhất luôn, chỉnh cho nó thấp thấp. Rồi bây giờ mình vẫn tiếp tục mình lật tiếp nè. Lật để thôi cái chảo nó đang nóng mà cái bột á nó chưa có kịp nổi lên, nó tiếp xúc ở bên dưới thì cái phần bánh ở bên dưới nó bị vàng là nó khét. Lúc này thì các bạn thấy bánh nó nổi lên trên rồi, mình xay nó ha. Vẫn để ở mức lửa thấp, đừng có để lửa cao quá là bánh nó bị nổ. Xay xong rồi các bạn lật tiếp. Làm vậy là bánh hoàn toàn không bị nổ luôn, nó cũng không bị nở phình ra nữa. Lúc này thì bánh nó cứng rồi, các bạn để ở mức lửa cao ha, để cho dầu nó bắn ra cũng như là bánh nó mau vàng giòn. Chứ không thôi các bạn để lửa nhỏ hoài thì nó sẽ bị chai bánh, nó không giòn, nó cứng luôn rồi nè. Nên lúc này thì nó nhanh giòn lắm, tăng lửa lớn đi cho nó giòn, nó vàng lên chút nữa. Bánh hoàn toàn không có bị nổ ha, bánh nó nở ngon nè. Khi mà nó vàng vừa mắt thì các bạn vớt lên để qua bên cho nó ráo dầu. Càng vàng thì bánh nó càng giòn nha. Mình đổ qua cái miếng giấy cho nó thấm dầu bớt ha. Chiên lần lượt cho đến hết. Bánh chiên xong rồi nè các bạn. Mình chiên 3 chảo á. Đây, những cái bánh mới ra lò nhưng mà không hề bị nứt và nổ. Bánh còng nó nở tròn vo luôn. Để làm nước đường thì mình sẽ cho vào 1/2 cái lượng đường chuẩn bị thôi. Thắng cho nó lên màu trước một cái, rồi hãy cho tiếp cái phần đường còn lại vô. Thêm tí xíu muối nè. Mình sẽ thêm vào đây khoảng nửa chén nước để nấu cái nước đường. Dắt chanh vô luôn. Chanh sẽ giúp cho đường nó không có bị cứng nhanh á. Quay qua bên đây thì rang mè cho nó vàng thơm ha. Đường á, khi mà các bạn nấu lên mình thấy nó có nhiều bong bóng bọt, cho phần mè vô luôn. Đừng có nấu lâu quá thì đường nó cũng bị đắng nha. Rồi vậy là được rồi, các bạn tắt bếp. Phần bánh sau khi nguội á, thì mình hãy nhúng vào trong cái lớp đường mè này, chứ nó còn nóng đừng có nhúng, nó khó bám đường lắm. Nhúng qua một lần cái các bạn dỡ lên liền, chứ đừng có để nhiều quá nó bám nhiều đường ăn cũng ngán. Mình cứ nhúng lần lượt vậy nè. Có mè nhiều á, thì nó thơm, thì các bạn nhúng vô là bắt đầu nó bám một lớp đường mè liền luôn à. Cái đường này á, là mình làm nó vừa vàng thôi ha, đừng có mà nó đen quá là nó đắng, ăn không ngon đâu. Hoặc là các bạn không làm đường cát thì mình làm đường thốt nốt á, cũng nấu lên. Đường thốt nốt cho nước vô nấu luôn, thắng cho nó lên màu thì nó đẹp. Mình làm xong hết rồi nè, nhúng hết tất cả các bánh luôn. Đây bánh cam rồi bánh còng nữa. Nhìn cái đường thôi là ngon rồi. Nó bóng bóng và nó bám phủ ở bên trên một cái lớp á, nó có thêm mè nữa. Bánh cam á, thì nó có nhân đậu xanh ở giữa, còn bánh còng á, là bánh không có nhân. Mình sẽ làm cái phần bánh cam nó nhiều hơn bánh còng chút. Đây bánh cam này các bạn, không hề bị nổ luôn, mà nó cũng không bị phình ra. Chiên với lửa nhỏ từ từ vậy đó. Đây mình cho nhân và bột vậy mà nó rất là đều luôn nè ha. Các bạn đừng có cho nhân nhiều quá là bánh nó dễ nổ lắm. Bột ở bên ngoài thì nó giòn, ở bên trong thì dẻo dẻo. Cắt ra cho các bạn xem nè. Bột và nhân nó đều nhau thì ăn nó mới không ngán. Phần bánh thì nó không có ngọt, mà nó chỉ ngọt cái lớp đường thôi. Nhưng thì nó cũng có cái vị ngọt nhẹ, không có quá ngọt đâu. Mặn mặn, ăn vậy nó mới ngon. Bánh thì dẻo giòn, thơm mùi mè nè. Bánh còng thì nó ngon hơn bánh cam, nó không có nhân nên là ăn nó sẽ ít ngán.
thì các bạn hãy vào bếp làm thử đi ha, bảo đảm thành công ngay lần đầu luôn á. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình nha, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.